4 từ quảng trường thành phố Vĩnh Long. Và thế là Tết đã đến dù vắng từng tiếng có Tết tiếng mời vòng ánh nắng trong chỉ có phần rất áo Tết màu hồng mỗi năm mới hết lũ chim non vui mừng cho năm mới mới thêm không ngại ngần rằng Tết đến theo một con Tết qua trong đời mình người chỉ có hơn gia đình bố đã ăn mừng rượu là đi và thế là Tết đã đi rồi dần dần lại anh em và có
rồi mọi người cùng